Người ta thường nói thanh xuân là một cơn mưa rào, còn đối với tôi, thanh xuân là nắng, là gió, là những lần bỏ lỡ, là những lần nuối tiếc. Mà có như vậy đi chăng nữa, thanh xuân là một cơn bão lớn thì tôi vẫn muốn đắm chìm vào trong nó một lần. Thế nào?